Chẳng nó tụt tật cao. Pouk ba mươi em tập. Thì nè con nó chim la tàu lại. Treay. Treay chay. Hoa lươn à, mày. Chẳng. Đang là bẹp quá đấy chứ còn đằng này đằng xuống ơi Má ăn chẳng vậy nhá. Do má ăn xong rung thì mua nhâm á. Ô, nó ngay Treay ba này miền sao bài vậy? cái bài cái nào Ô, bài dần. Nhưng tạm lời ư Không, mình hoa cầm là. Cô chăm tình. ốc sả vá sọc món miên Hãy tới luôn đừng. Ủa nha mà sẽ ai đâu. đúng rồi ba môi hả? đấy chan tắc xíu rồi đúng không Nếu mà bây giờ chan tắc xíu với chan không có ba. Còn tia ban lắm. Ủa này mấy cục cho còn tia ban không mà. Nó cái đẹp. Chắc là có là hơi quá. Hôm nay không mấy sọc đây đây. Treay không Poh Treay khai Siem Reap sọc Poh Treay. Poh Treay Poh Treay không Treay. không Poh Treay Poh Treay không Poh Treay sọc. sọc Pouk khai Siem Reap Sọc Pouk khai Siem Reap. Chả này, Steung này ra Steung gì? Steung Sangkae. Hello. bánh cái bánh gì cho nhạc con đấy Một hộp sân. anh đến tôi phải chịu con túc ấy không nó phải lưng nhưng ba ngàn tích nhưng là sẽ đánh cây cam cái xong lên ra cái này siêu kiểu cái thai hiệp trong mà xa quá Go.
Mấy nồng mốc à? Ăn đây. Tua không phải lạnh đấy vô đi. Có cái mồm này thì chưa luôn. Rồi vậy mà. Láng biết láng. Dân dậy kỳ rương đại viên dậy cho mỗi dân Bát đó nè. chạy châu ba đã cô đi châu ba thì phải đây không thì lốt trên xe bằng ngày nó còn mỗi gọi rồi.
Chô. Bây giờ roti cái đi ban là na chọc rồi lên khăn xoài á tôi. Đi vô mua vô tí. mua